Leçon 2. Un livre. Một cuốn sách, Des livres. những cuốn sách, Une chaise. một cái ghế dựa, Des chaises. những cái ghế dựa, Est-ce un livre? Ou hay là est-ce que c'est un livre? có phải đây là cuốn sách không? Hai câu này cùng một nghĩa. Oui, c'est un livre. Phải, đây là một cuốn sách. Est-ce que ce sont des livres? Oui, ce sont des livres. Có phải đây là những cuốn sách không? Phải, đây là những cuốn sách. Est-ce que ce sont des cahiers? Non, ce ne sont pas des cahiers, ce sont des livres. Có phải đây là những quyển vở không? Không, đây không phải là những quyển vở. Đây là những cuốn sách. Văn phạm. Un, une, singulier. Một số ít. Des, pluriel. Những là số nhiều. Un livre, une chaise, singulier. Một cuốn sách, một cái ghế, số ít. Des livres, des chaises, pluriel. Những cuốn sách, những cái ghế, số nhiều. Công thức tạo thành số nhiều bằng số ít, thêm s. Từ vựng. Non. Le mouchoir, Khăn tay, le calendrier. quyển lịch. Le mouchoir, le calendrier. Le sac, Cái túi, cái bao. les gants. Bao tay. Bao tay số nhiều cho nên chúng ta phải thêm s sau le và gan. Le sac, les gants. Le plancher, Sàn nhà, le mur, bức tường, la cravate. cà vạt. La lampe, Đèn, l'horloge, đồng hồ treo tường, la clé. chìa khóa. Expression. Thành ngữ. Est-ce que c'est un? Est-ce un? Có phải đây là một? Est-ce que ce sont des? Có phải đấy là những? Ce sont des? Đó là những. Ce ne sont pas des? Đó không phải là những. Giải thích. Chữ ôm đọc là ôm vì chữ h câm. Do đó, khi chữ trước có chữ q, s, x, t, đi sát nó phải đọc nói vần. Ví dụ, 5 hommes, 3 hommes, 6 hommes, 7 hommes. đừng đọc chữ s ở cuối chữ. Les murs. Thực tập. Trả lời câu hỏi. Qu'est-ce que c'est? C'est un mouchoir. C'est une lampe. C'est un sac. C'est une horloge. C'est un plancher. C'est une clé. C'est une cravate. Đặt câu hỏi có chữ Est-ce que c'est? và trả lời. Est-ce que c'est un calendrier? Oui, c'est un calendrier. Est-ce que c'est une clé? Non, ce n'est pas une clé, c'est un sac.
Đặt câu hỏi có chữ Est-ce que ce sont? và trả lời. Est-ce que ce sont des gants? Oui, ce sont des gants. Est-ce que ce sont des murs? Non, ce ne sont pas des murs, ce sont des mouchoirs. Viết bài học 1 sang số nhiều. C'est un homme. Ce sont des hommes. C'est une femme. Ce sont des femmes. C'est un banc. Ce sont des bancs. C'est un homme. Ce sont des hommes. C'est une femme. Ce sont des femmes. C'est un banc. Ce sont des bancs.